Chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh Nhịp Sống Sài Gòn. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục series đi qua những con đường và con đường ngày hôm nay sẽ là đường 3 tháng 2. Đường 3 tháng 2 là một trong những trục lộ huyết mạch, sầm uất và có lịch sử lâu đời nhất tại thành phố Hồ Chí Minh. Con đường này không chỉ đóng vai trò quan trọng về giao thông mà còn là biểu tượng kinh tế, văn hóa. Chiều dài, khoảng 7 km. Điểm đầu, vòng xoay công trường Dân Chủ, giao với Cách mạng tháng 8 và Võ Thị Sáu. Điểm cuối, cầu vượt Cây Gõ, giao với đường Hồng Bàng và Minh Phụng. Sau đợt sắp xếp, sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã, phường, tại thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2023-2025, có hiệu lực từ đầu năm 2025, tuyến đường 3 tháng 2, một trong những trục đường huyết mạch dài nhất thành phố. Đường 3 tháng 2 đi qua các phường mới sau sáp nhập gồm có phường Hòa Hưng, phường Diên Hồng, phường Phú Thọ, phường Bình Thới, phường Minh Phụng, phường Vườn Lài. Lòng đường rộng từ 30m đến 40m, chia thành nhiều làn xe với dải phân cách cứng và hàng cây xanh cổ thụ. Con đường ban đầu có tên là Boulevard Joagerber, tên một vị đô đốc người Pháp. Giai đoạn từ năm 1955 đến năm 1975, đường được đổi tên thành Trần Quốc Toản. Đây là một trong những trục đường chính kết nối trung tâm Sài Gòn với khu vực chợ lớn. Sau năm 1975, đường được đổi tên thành 3 tháng 2 để kỷ niệm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Đường 3 tháng 2 được mệnh danh là con đường không bao giờ ngủ với mật độ kinh doanh dày đặc. Phố áo cưới, đoạn từ vòng xoay Dân Chủ đến ngã tư Cao Thắng được coi là thiên đường áo cưới với hàng chục studio sang trọng nối tiếp nhau. Việt Nam Quốc Tự, ngôi chùa nổi tiếng với kiến trúc đồ sộ và là trụ sở của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh. Nhà hát Hòa Bình là cụm nhà hát lớn nhất thành phố, nơi tổ chức nhiều sự kiện văn hóa nghệ thuật tầm cỡ. Vincom Plaza 3 tháng 2 gần vòng xoay công trường Dân Chủ, có rạp phim BHD Star Simpel và khu vui chơi trẻ em. Học viện Hành chính Quốc gia và Trường Đại học Kinh tế thành phố Hồ Chí Minh, UEH, cơ sở B nằm giữa giao lộ 3 tháng 2 với Cao Thắng và Lê Hồng Phong. Bệnh viện Nhi đồng 1, nằm ngay góc ngã tư 3 tháng 2 và Lý Thái Tổ. Do là trục đường chính kết nối từ Đông sang Tây, đường 3 tháng 2 có những nút giao thông cực kỳ quan trọng. Vòng xoay công trường Dân Chủ, nút thắt giao thông lớn nhất, thường xuyên ùn tắc vào giờ cao điểm. Cầu vượt thép tại ngã tư 3 tháng 2, Nguyễn Tri Phương, giúp giảm tải đáng kể áp lực cho khu vực. Cầu vượt Cây Gõ, điểm kết thúc của con đường, giúp dòng xe lưu thông mượt mà về hướng quận 6 và các tỉnh miền Tây. Nếu bạn có ý định di chuyển trên con đường này vào khung giờ từ 17 giờ đến 19 giờ, hãy chuẩn bị tâm lý vì đây là một trong những điểm nóng về mật độ xe cộ tại Sài Gòn. Tuy nhiên, hàng cây dầu cao vút hai bên đường sẽ giúp bạn cảm thấy dễ chịu hơn một chút nhờ bóng mát. Mình đã gửi đến các bạn thông tin sơ bộ về con đường 3 tháng 2, nếu các bạn có thêm thông tin gì thì hãy để lại comment cho mình nhé. Ok, mình nhớ rồi. Cảm ơn bạn đã nhắc nhé. Một like của bạn là động lực lớn cho mình. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Nhấn like và bật thông báo để cập nhật video mới nhất. Cảm ơn bạn đã nhấn like và ủng hộ. Nếu có yêu cầu gì khác, cứ cho mình biết nha.